Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 74, bằng vào sức mạnh cường hãn của mình, Thạch Hạo đã đánh cho Tần Trạm một trận ra bã. Tuy vậy, sau đó, trong cơn thịnh nộ của mình, Thạch Hạo lại vô tình quên đi tên kia vẫn chưa dùng ra toàn lực. Bởi vậy, sau một hồi giao chiến ác liệt, Tần Trạm cuối cùng cũng đã có đột phá quan trọng. Lúc này đây, cơ thể hắn đã hoàn toàn biến đổi, toàn thân hắn được bao trùm bởi một màu đỏ rực. Để rồi sau đó, hắn ta rất nhanh đã bắt được Thạch Hạo và mưu đồ lấy đi côn bằng bảo thuật. Tuy vậy, rất nhanh Thạch Hạo đã tỉnh táo lại, đối diện với tên kia, Thạch Hạo lúc này cũng không thể lưu thủ được nữa. Ở trong không gian mờ ảo, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, 10 tòa động thiên như sóng lớn, mang theo khí thế mạnh mẽ, đã ầm ầm mở ra. Ở phía bên kia, đối diện với khí thế đột nhiên tăng mạnh tới từ Thạch Hạo, Tần Trạm vẫn vô cùng ung dung, hắn ta thực sự tự tin sẽ đánh bại Thạch Hạo và lấy đi bảo thuật của thanh niên kia. Tuy vậy, hắn ta đã nhầm, chọc cho Thạch Hạo phát tiết, thứ mà hắn ta sẽ phải đón nhận chính là cơn thịnh nộ. Ở vị trí trung tâm, từ trên người Thạch Hạo, chiến giáp bất diệt kim thân đã hoàn toàn bao phủ lấy cơ thể. Ngay sau đó, 5 loại bảo thuật từ trên tay Thạch Hạo nối đuôi nhau xuất hiện. Đây được gọi là ngũ hành niết bàn, một trong những đại pháp trấn giáo của Tần tộc, chính là một trong những truyền thừa mạnh nhất của Bất Lão Sơn. Lúc này đây, ở giữa không trung, Thạch Hạo thật giống như một vị thần, chiến ý trên người anh ấy đang bộc phát thật kinh người. Ngay sau đó, mang theo luồng sức mạnh kinh khủng khiếp, Thạch Hạo đã nháy mắt đã dồn toàn bộ nó vào trong một cây kiếm. Sau đó vung tay lên, Thạch Hạo trong phút chốc đã chém thẳng về phía Tần Trạm. Ở phía bên kia, đối diện với một đòn này, Tần Trạm cũng không dám chủ quan, ngay lập tức hắn ta phải dùng ra toàn bộ sức mạnh của mình để đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang, mặt đất nơi đây rung động liên hồi, từng luồng sóng trùng kích không ngừng lan ra xung quanh. Khi khói bụi qua đi, lúc này ta chỉ còn thấy Tần Trạm, sắc mặt đã tái nhợt đứng đó. Thế nhưng vẫn chưa hết, ngay khi cơ thể Tần Trạm yếu ớt nhất, cũng là lúc Thạch Hạo phát động luồng sức mạnh khi trước đã lưu lại bên trong cơ thể tên kia. Lúc này, cơ thể Tần Trạm tựa như nổ tung, máu thịt trong người giống như bị phát nát, bảo dịch trên người bắn ra tứ phía. Và nhanh như chớp, Thạch Hạo đã liền thu lại toàn bộ bảo dịch này, đó chính là pháp lực chảy ra từ cốt tủy của đối phương, có ẩn chứa một phần bí pháp. Còn Tần Trạm, sau khi cầm khối cầu mang theo ánh sáng vàng ấn thẳng vào ngực mình, cơ thể hắn ta theo đó cũng dần biến đổi. Tuy vậy, Thạch Hạo vẫn chẳng quan tâm, sức mạnh trên người bắt đầu bạo nộ. Sau đó một quyền điện thẳng xuống mặt đất, luồng ánh sáng vàng mang theo khí tức tràn ngập đã lập tức bao trùm lấy Tần Trạm, khiến hắn gào thét trong đau đớn. Còn ở phía sau, khi thấy Tần Trạm bị Thạch Hạo đánh bại, Tần Hạo lúc này lại muốn cứu lấy tên kia. Bởi vậy, từ trên tay Tần Hạo, chiến kích trong nháy mắt đã xuất hiện. Còn Thạch Hạo, hắn ta vẫn không để tâm, đối diện với Tần Hạo đang lao tới, một loạt ký hiệu trong nháy mắt đã xuất hiện, sau đó bao phủ toàn bộ thân thể. Khi chiến kích của Tần Hạo đánh tới người, Thạch Hạo chỉ vận động nhẹ cơ thể một chút, ngay lập tức hắn ta đã chấn bay Tần Hạo phải lùi lại. Lúc này đây, sau khi hai người nói chuyện một lát, Thạch Hạo chẳng để tâm đến Tần Hạo đang tràn ngập chiến ý, mà liền đi vào một thông đạo. Sau đó chỉ trong phút chốc, thông đạo màu vàng kia đã biến mất, Thạch Hạo rất nhanh đã được đưa tới một cánh cửa bằng đá. Tuy vậy, ở đằng sau hắn, một ông lão đã xuất hiện từ bao giờ không hay. Còn Thạch Hạo, anh ấy đang rất hồi hộp. Sau khi cánh cửa kia mở ra, trước mắt Thạch Hạo xuất hiện một khung cảnh vô cùng quen thuộc. Cha mẹ của anh ấy đang lẳng lặng đứng ở cạnh một chiếc bàn đá, trên tay Thay Tử Lăng đang cầm một thanh chiến kích, mang theo vẻ mặt vô cùng tang thương. Nhìn thấy họ, Thạch Hạo vui mừng liên tục gọi cha mẹ, thế nhưng họ tự như vẫn không nghe thấy gì. Thì ra bọn họ đang bị trận pháp ngăn cách, và trong khi Thạch Hạo đang nghĩ cách phá giải trận pháp thì một ông lão đã đi tới. Quay người lại, đứng đối diện với đối phương, chỉ sau vài lời ngắn gọn, hai người đã lập tức lao vào nhau mà chiến đấu. Từ trên tay ông lão kia, một màu vàng mang theo khí tức khủng bố trong nháy mắt đã đánh tới Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo đối diện với nó, ngay lập tức một trong 4 kích của Chu Tước đã liền thi triển, đánh tan đi đòn tấn công tới từ ông lão kia. Đến đây thì hết tập 75 của Thế Giới Hoàn Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.